Mọi người đã biết mình là một người mẹ mới, là chỉ đạo nghệ thuật freelancer, và đợt này thì mình đang khám phá vài khía cạnh nghề nghiệp mới. Sau một khoảng thời gian tương đối dài chỉ ở nhà với công việc chính, thì tuần này mình đã được đi công tác, đó là đi sự kiện của một nhà hương cổ điển Pháp ở vùng Normandie. Sẽ còn thấy mình quên vài thứ nữa. Mình lo lắng một xíu vì đây là lần đầu đi sự kiện, nhưng mà lo lắng nhiều hơn là vì Bốc sẽ xa mẹ một đêm ở với người bố vụng về. Nhưng mà khi nhận được thư mời là mình đã hân hoan muốn đi ngay, vì cảm thấy rất là phù hợp với mình. Trudon là một thương hiệu đã tồn tại gần được 4 thế kỷ rồi. Trước khi có ánh điện thì Trudon đã thắp sáng cung điện Versailles bằng những cây nến của mình. Trang nhã này, mang tính biểu tượng, trường tồn với thời gian là những gì mà mình nghĩ tới khi nói về Trudon. Ngày nay hãng đã mở rộng ra những sản phẩm đa dạng như nước hoa, khuếch tán hương, nến tượng thủ công và phụ kiện trang trí nội thất. Rồi là gì thì cũng đều rất tinh xảo và mang đậm dấu ấn đặc trưng. Mình đang multitask, mắt mũi mình đang trải nghiệm sản phẩm, dòng tai nghe về các câu chuyện thương hiệu, cùng lúc thì kiểm soát cơ mặt tại vì có bạn photographer đang chụp. Lần đầu của bé, cơ miệng của mình nó cứng lại như là hồi làm đám cưới phải chụp ảnh với mấy trăm khách, mà chủ yếu là khách của bố mẹ. Cửa hàng của Trudon nằm ở quận 6, cũng rất là hợp với tính cách cổ điển thanh lịch của nhãn. Oui, c'est pour ça que Trudon a réussi avec l'aide de Yann Vanier à l'intégrer dans un parfum. Dù có nhiều hương thơm khác nhau, nhưng cá nhân mình thấy điểm đặc trưng của hương thơm Trudon đó là cảm giác cổ điển, gợi không khí của một nơi có chiều sâu lịch sử. Có thể là do có các nốt hương từ da hoặc là nhựa thơm, tạo cảm giác nhà thờ hay là nghi lễ. Sau đó bọn mình đi ăn trưa để chiều nay xuất phát đi tỉnh. Nhiều người ăn mà mình làm quen được với 2 chị người Mỹ ngồi gần. Đợt này mỗi nước sẽ có 2 bạn KOL tham gia. Phía Việt Nam thì có em Nguyên và mình. Trong đoàn còn có bạn nhiếp ảnh gia Yin, tức là rất đông vui. Bye bye chồng nha. Bọn mình đi về một vùng quê yên bình tên là Le Perche ở Normandie. Thực ra khi du lịch thì mình sẽ thường không nghĩ tới phía Bắc đầu tiên, vì khí hậu và khung cảnh ở đây cũng hơi buồn buồn một tí. Un ciel de lit, quelque chose comme ça. Si. Il y a les deux portraits qui sont à la réception. Elles sont parties. On a des fois des familles qui prennent tout l'hôtel. Alors en général, il y a les grands-parents, les parents et les petits-enfants. Ça sera trop bien si je peux vraiment tout louer. L'endroit, trop belle. Vừa đến đây mình đã nhớ bốc hơi. Kiến trúc nội thất này hơi pha trộn một xíu, mình không biết gọi là gì nữa, nhưng mà khá là dễ chịu và đẹp. Cảnh ý kiểu Japandi giống nhà mình này, nên trông khá là thân quen. Trong khu này còn có 2 con ngựa con nữa đáng yêu cực. Mình đúng kiểu là mang đủ tất cả những cái món đồ công nghệ mà mình có. 2 loại máy, 2 loại sạc, sạc điện thoại, micro các thứ, xong rồi micro rời. Váy thì mình mang thiếu. Sáng nay là vội đưa Bốc đi học xong rồi mình đi đến địa điểm luôn. Mình thấy là mọi người mang nhiều cực. Mình như mang một cái vali bé màu vàng mà mình vẫn hay dùng thôi. Không biết tối nay có lạnh không? Váy dài chắc là mình để ngày mai để ăn tiệc buổi trưa. Mình treo là có đâu.
ra ngoài này trông có như kiểu mai là mình có lễ cưới. Có một bức thư. Mình rất là vui khi được mời luôn, tại vì trước mình cũng chỉ biết sơ sơ Thúy Đường ngày xưa sản xuất nến cho vua Louis 14. Mà mọi người biết là mình rất thích các câu chuyện về Versailles và câu chuyện hoàng tộc. Ngày xưa ấy, khi mà mọi người sản xuất nến thì sẽ không có kiểu nến thơm như bây giờ đâu. Nến thơm là có từ những năm 2000 đổ lại thì phải. Đấy thì cái thời Louis 14 mọi người chỉ sản xuất nến thôi nhưng không phải là nến thơm. Làm từ cire á. Trước Covid một thời gian thì hãng mới ra mắt nước hoa. Chứ trước đấy là hãng chỉ làm có nến thơm thôi, và nến rất là thơm. Nến kiểu thơm, cái mùi rất là unique. Hãng đã bắt đầu chuyển sang nước hoa nữa, thì nước hoa nó cũng có những cái tinh thần của mỗi lọ rất là riêng biệt. Trước đây thì mình có một cái mùi nhài mình rất là thích, nhưng mà cái mùi nhài đấy bạn nào cũng dùng. Là mình thích có cái mùi nước hoa nó không bị trùng lặp ấy. Từ hôm nay mà lúc mà mình ngửi được cái mùi, đấy là mùi gì nhỉ? Meiji à? Meiji hay là Aphelie để mình xem. Đây chính là mùi nhài mà tôi thích rồi. Ủa, có mũi to quá. Nhìn này, logo của Thúy Đông mình rất là thích. Ngày xưa ấy, chữ V với chữ U nó là một á. Vừa nãy có một con bò đi qua, mình đang kiểu ấy mà nó đi mất rồi. Mình sẽ mặc cái váy dài giống công chúa đi ngủ này. Đi thôi. Từ dung ạ. Ê, hello. Cố lên đi mà, xinh mà. Này, mấy chị này. Còn to hơn cả con trai gì chị nữa. Em rất thoải mái thế nhỉ? Hôm nay cháu được nghe tiếng Việt đúng không? Trời ơi, đây là tiếng Việt nhá. Người Việt nói là xin chào. Mình thấy lịch trình cũng hơi gấp, mình sẽ không kịp bơi tại vì mình cũng kiểu chậm chạp ấy. Nếu mà bơi thì sẽ thay đồ rồi làm các thứ, như là không mang đồ bơi. Nước này ấm đó nha. Wow, thích cực. Mình muốn thuê chỗ này cho chú ấy cả bốc đến. Bốc nghe thì cái chữ là khu bảo tồn ong là bốc đã kiểu hôm bốc còn bảo chứ mẹ ơi, bốc thích đi khu bảo tồn ong này. Mình bảo là nhưng mà các cô chú bảo là không được rồi, lần khác mẹ sẽ cho bốc đi khu bảo tồn ong khác. Thế là bốc bảo không, bốc thích đi khu bảo tồn ong cũ, không đi cái khác. Thì nhá, đợi mọi người chụp ảnh. Mình kiểu mình gửi lời chụp ảnh ấy. Mình ra đây chỉ thích chơi thôi. Thoải mái. Vừa nói chuyện với em như vậy. Vừa nói chuyện rồi. Bé chó bị rơi cái ngậm lúc nãy á. Đi, là ba nhá. Il a changé depuis tout à l'heure. Merci. Cái gì còn lại của em nó mới cơ. À đây rồi. Có tận 2 cái này. Để còn có. Bye bye. Chị mặc màu gì vậy? Không phải mình lại có nhiều bức ảnh trông kiểu hình ảnh trông mình kiểu ngốc ngốc hoang dại. Trang trí của buổi tiệc đêm nay đơn giản ấm cúng nhưng mà cũng trang trọng bởi rất nhiều nến. Thơm. Thơm à? No. Chic. Chị Courtney là một trong những người mình có cơ hội nói chuyện nhiều nhất và cũng là người mình rất hâm mộ từ trước. Sáng nay chị đến là mình kiểu vì chị ấy có một phong cách riêng rất là ấn tượng này, rất là consistent với là dạng content của chị ấy và luôn luôn chỉn chu trong mọi thứ mà chị làm. We are going to have dinner inside. Thank you. How old are you? 28? Oh, okay. You look really young. Ăn chung ngon hơn. Price tag by Jessie J. Oh, Jessie J. Yeah. Sorry. That's a good one. That's a great choice. No judgments. Oh, sorry. Let me. Okay, press tag. I need to sing? No. No. She's ready. Everybody got it. You just get up there and do like. Oh, so much better. It's almost like. Is it like YOLO? Basic one. Everything means nothing if I ain't got you.
đã mất tiếng rồi. Sau khi chơi với các chị xong rồi hát karaoke. Dạ không, các chị được, giờ là các em đấy, hình như có mỗi 3 chị lớn hơn mình. Đấy thì sau khi chơi nói nhiều quá, nói bằng 3 thứ tiếng rồi hát karaoke thì bây giờ mình mất tiếng. Và giọng mình như thế này chắc là mình đoán sẽ đến mai. Nhưng mà cái giọng này cái nói tiếng Anh rất hay, sexy. C'est Calvados, this local. Ah bien le degré. 60. 60. Oh, demain je dois me réveiller. Merci. A little bit. Just a sip. Test. Okay. You don't have to drink everything. Just a sip. Vincent, comment on refait pour remettre une... Oh, yes, girl. Uống cái rượu 60 độ đấy. Mệt lắm rồi, nhưng mà vì mình gần như không bao giờ có khoảng thời gian hoàn toàn một mình nên mình cũng muốn tận hưởng nghỉ ngơi trong căn phòng này mà không ngủ ngay. Mỗi khi nghĩ đến những chuyến đi một mình thì mình luôn phấn khởi, nhưng mà cũng cùng lúc thấy tội lỗi vì không thể chia sẻ cho bố và bốc. Kiểu mình cảm thấy là không nên được sung sướng một mình ý. Có những lúc siêu bận rộn khiến mình thèm sự tĩnh lặng. Vài năm nay khi mà làm việc thì mình cũng không nghe nhạc. Mình thích cảm giác mọi thứ phải yên tĩnh đến nỗi mà có thể nghe thấy cái tiếng nhũ nhũ ở trong tai mình ấy. Ở đây thì cũng có thể nghe thấy tiếng ve đêm hè, cũng dễ chịu và đỡ sợ ma tại vì mình ít khi ở một mình mà. Bây giờ mình sẽ đi ngủ trong nỗi nhớ bốc. Breakfast is starting at 8. I thought we have to be there at 9. Et c'est aussi école privée. Tìm mấy cái thầm nẹo thế này. Nghĩ đến thầm nèo chứ luôn. Hôm nay mình theo đoàn đi tới xưởng sản xuất nến nằm giữa Le Perche với thiên nhiên thanh bình. Xưởng Trudon là trái tim của toàn bộ quá trình chế tác nến. Đây không chỉ là nơi sản xuất mà còn là nơi gìn giữ tinh thần và kỹ nghệ đã gắn liền với Trudon suốt gần 4 thế kỷ. C'est du végétal. C'est du col. C'est tout ce que je peux vous dire. Attention, c'est chaud, c'est 70 degrés. Là lần đầu tiên mình vào nhà máy, mình để ý mọi thứ đều có nhịp điệu đều đặn. Khuôn nến thì lách cách va vào nhau, tiếng kim loại của dây chuyền, tiếng phì phì của một cái máy gì đó mà mình đoán là liên quan đến áp suất. Kiểu mọi thứ ồn ào vừa phải nhưng mà lại có trật tự nhất định. Mình bất ngờ vì nhiều công đoạn được làm thủ công. Ví dụ như nến ấy thì mình nghĩ là đổ khuôn, nhưng mà thực ra là các nghệ nhân cũng phải chạm trổ rất là nhiều. Các nghệ nhân tường tận cách nấu, trộn sáp, chọn sợi bắc, rót và tạo hình nến để đạt độ cháy và hương thơm, cũng như mang một hình dáng thẩm mỹ. Ở Pháp rất coi trọng các nghệ thuật thủ công từ thời xa xưa. Nghệ nhân làm nến cũng là một nghề thủ công được công nhận chính thức, tương tự với thợ bạc, thợ mộc hay là thợ làm bánh. Trong thời đại mà mọi thứ dần bị đơn giản hóa, chú trọng vào công năng và sản xuất nhanh thôi, thì mình thật sự ngưỡng mộ cách mà hãng vẫn kiên định gìn giữ vẻ đẹp và bản sắc ở trong từng sản phẩm của họ. Tu as besoin d'aide ou pas? Với mình rất ham vui nên là mỗi lần đi những nơi có thể thấy những insights nghề nghiệp thú vị của một ngành khác là mình luôn muốn chuyển nghề. Tu remontes jusqu'au bout après, tu attends et tu sors. Et dans l'eau. Dans l'eau, franchement. Voilà. Thông thường khi quay phim thì mình luôn cảm thấy là mình đang hơi phiền mọi người. Nhưng mà ở đây thì mình có cảm giác thoải mái vì ai cũng đang bận rộn với việc quay phim và cùng lúc thì hỗ trợ nhau rất là nhiều. Khi về thì mình thấy mỗi người lại nấu các source đó lên theo các phong cách cá nhân của họ. Thì mình thấy rất thú vị và vui vì được làm một phần của chuyến đi này. Mình đã học hỏi được rất là nhiều. Bỏ qua việc đầu mình có tỷ lệ không tương xứng với phần còn lại. Và điều đó thì càng rõ hơn khi đứng cùng hai chị đẹp. Cả đoàn ăn bữa ăn cuối cùng với nhau và nghỉ ngơi chút đỉnh trước khi lịch trình của buổi chiều bắt đầu. Mình cũng chưa đi nhiều sự kiện khác để so sánh cho đúng, nhưng mình thấy là mọi người có vẻ chill, tập trung vào việc tìm hiểu nhãn hàng, sản phẩm, tìm hiểu về nhau. Việc quay chụp và làm đẹp cá nhân thì có vẻ là phụ hơn và diễn ra khi bọn mình có thời gian. But we could make it a bit longer. Ça a l'air très léger. Je pense que c'est fouetté. Bây giờ mình thay sang quần dài vì sợ bị ong đốt và bọn mình sẽ đi tới khu bảo tồn ong đen. There are big ones. Wow. We're
friendly. Now it's time to dress, ladies and gentlemen. Khi Bốc xem được cảnh này chắc chắn là sẽ nghĩ mẹ sắp lên tàu vũ trụ. Người lùn nhất là mình thì đành lấy size L, vì dù mặc size nhỏ hay là to thì mình vẫn cần sắn cả tay cả chân lên thôi. Quan trọng là phải trùm kín toàn thân kẻo bị ong đốt. Excusez-moi. Oui. Je voudrais demander. Oui, la dernière partie, je sais Oui, pas d'accord. comment faire. Merci. Et est-ce qu'il y a quelque chose à faire attention, ne pas être piqué par les abeilles? Non, il faut être bien protégé. Et j'imagine qu'il faut que je le garde assez loin de ma tête. Ça, Oui, voilà, faut pas le plaquer. c'est juste la tête qu'il faut faire attention. Oui, oui. Merci. Là chỗ này nhá, lúc nãy em phải nhấc nó ra thế này để nó không bị dính vào mặt. Ok. Vidéographeur avec les gants. Ce n'est pas si facile. Mais avec le col comme ça, tu es même très fashion. Ah ouais, c'est vrai. Nouveau trend. The astronaut thing, like in slow-mo. Non. Donc l'abeille noire, c'est l'abeille la plus adaptée. Il se trouve que pas seulement en France, on peut dire dans toute l'Europe. Trước chuyến đi này thì mình chưa biết gì về liên kết của nến và ong cả. Hóa ra các chú ong thợ có thể tiết ra sáp ở bụng. Ong dùng chân liếm, nhặt các mảng sáp này và nhào nặn thành tổ ong. Người nuôi ong thu sáp từ cái tổ ong này và sáp sẽ được mang đi làm nến. Thuydong sử dụng sáp ong truyền thống nhưng mà bây giờ thì họ đã mở rộng sang sáp thực vật để giảm khai thác sáp ong và giảm ảnh hưởng lên loài ong đen bản địa của vùng. Bởi vì mỗi khi con người thu sáp thì ong cũng tốn rất là nhiều năng lượng và mật để tái tạo tổ mới, nên là việc khai thác chỉ nên ở mức vừa phải thôi để ong có đủ sáp để duy trì tổ và còn sinh sản nữa. En couleur, là, il y a différentes couleurs, il y a surtout du brun au jaune, c'est le pollen, donc c'est la protéine pour les abeilles. Elle va pas me... Non, il n'y a pas de... Fais pas ce travail-là si c'était pas ça, ou directement comme ça, si Oh, c'est trop bien. C'est une autre vision du cheval. Oui. Moi, je viens travailler ici avec mes chevaux pour faire découvrir le site et les chevaux aux gens qui viennent au manoir de Courboyer. Ça permet en même temps d'aborder l'histoire du cheval et l'histoire du percheron, parce que nous, c'est percheron. J'ai l'impression que les chevaux ici sont beaucoup plus gros que ceux à ma ville. Mais ils ont mieux nourri. C'est pas le même profil. Il y avait des très légers pour aller très vite, des plutôt grands et lourds pour tirer fort mais aller plus lentement. Et il y avait des profils intermédiaires pour les postes françaises, par exemple, pour les diligences, avant que les voitures soient là. Oh, c'est intéressant de savoir. Voilà. Donc on cherchait pas les mêmes morphologies, les mêmes traits de caractère pour faire ça. C'est compliqué de gérer plusieurs chevaux. C'est pas plus compliqué, c'est un travail d'équipe en fait. Donc au cocher ou au meneur, en tout cas, quand il travaille avec ses chevaux, d'apprendre le travail à ses chevaux, de leur donner envie aussi. Mais en fait, on retrouve les mêmes problématiques avec les chevaux qu'avec les humains. Oui, bien sûr. Voilà, c'est juste qu'on parle pas le même langage. Après, il y a des particularités liées au métabolisme du cheval, quoi. Et là, qui s'apprennent en fait en amont. C'est qu'il faut s'occuper les deux tous les jours, c'est ça? Ah oui, j'en ai une petite vingtaine à m'occuper. Fauvette, Ouais. Fauvette et Lily. Ce sont des femelles. Des juments, exactement. C'est une particularité du langage, quoi. Et ici, on est à la Maison du Parc, un site touristique, un lieu où on peut se balader, on peut venir à proximité de la nature, faire des balades en calèche. Et on a un rôle aussi on soutient des initiatives de préservation de patrimoine, comme avec le conservatoire de l'abeille noire. Pouvez-vous rajouter quelque chose de ça ou c'est plutôt pour sensibiliser les gens? C'est vraiment pour sensibiliser. Et nous, on se finance par les communes. C'est vraiment un projet instruit. On part? Comment dire au revoir en vietnamien? En vietnamien, c'est tạm biệt. Tam biệt. Elle parle très très bien français. Merci. Ah bah si, c'est difficile paraît-il le français. En fait, j'étais tout le temps
timide avec mon niveau de langue. C'est mon 11e année en France. Mais dans les conférences, des fois, je suis totalement perdue. Ça dépend des sujets qu'ils parlent. Est-ce que j'ai assez de vocabulaire ou pas? C'est parce que tu es très exigeante aussi, parce que tu n'as quasiment pas d'accent. Hein. C'est remarquable. Non, un petit peu, non mais très peu. Merci. Mais c'est bien de ne pas avoir trop confiance en soi, parce que du coup, on progresse aussi. On se pose des questions et on progresse. Tout à l'heure, j'ai vu que vous avez beaucoup de passion avec les aveugles. Oui, ça se voit vraiment. Ah, ça fait plaisir. Ah, ça, c'est un compliment, parce que c'est vrai. Raymond et Olivier. Merci beaucoup pour aujourd'hui. Merci pour l'expérience. Có một điểm kỳ lạ trong chuyến đi này, đó là mình gặp những người ở độ tuổi khác nhau, những nghề nghiệp khác nhau, nhưng mà lạ là họ có vẻ rất là thích công việc họ làm, vừa đam mê lại vừa chăm chỉ. Với riêng mình thì những trải nghiệm và những điều động lại lâu nhất thường được tạo ra giữa người với người. Trong những kết nối dù nhanh dù lâu, dù thoáng qua hay là sâu sắc, đều để lại một cái gì đó ảnh hưởng đến mình. Ai cũng đang sống theo nhịp riêng của họ, mỗi người một màu sắc cho một cuộc sống cũng muôn hình vạn trạng. Mẹ làm gì à mẹ? Mẹ thăm nến cho mắt em nhá. Nến này mẹ nhúng. Để mẹ làm cái phần bọc bên ngoài này đấy. Nào. Khi mà mẹ đốt rồi là không sờ nữa, kiểu là cái sáp nóng nó chảy vào tay nhá. Wow, nến to không? Này còn thấy ở giữa nữa không? Nó bắt đầu chảy ra này. Con mà để gần này còn thấy hơi ấm ấm này. Có thấy ấm ấm không? Thấy nóng không? Đấy, cho nên là không sờ vào đâu, đúng rồi. Cái sáp này nó sẽ chảy xuống tay là nóng. Nên là bây giờ sau khi đốt thì mình chỉ để xa cho an toàn. Có thích không? Bây giờ bốc thổi đi xong rồi thế thôi nhá, hôm sau mình đốt tiếp nhá. Yay! Khói. Rồi, mở cửa cho đỡ khói nhá. Chào Nín.